Ông Huỳnh Công Hưởng, quê quán xã Mỹ Yên, tỉnh Tây Ninh, nơi ở hiện nay, ấp 5 Mỹ Yên, xã Mỹ Yên, tỉnh Tây Ninh, dân tộc Kinh, tôn giáo không, trình độ, chuyên môn nghiệp vụ, đại học chuyên ngành luật, lý luận chính trị, trung cấp. Tóm tắt quá trình công tác: tháng 9 năm 2012 đến tháng 10 năm 2016, bí thư chi đoàn ấp 5 xã Mỹ Yên. Tháng 11 năm 2016 đến tháng 12 năm 2018, phó bí thư đoàn thanh niên xã Mỹ Yên. Tháng 1 năm 2019 đến tháng 12 năm 2022, ủy viên ban chấp hành huyện Đoàn Bến Lức, bí thư đoàn thanh niên xã Mỹ Yên. Từ tháng 1 năm 2023 đến tháng 6 năm 2025, ủy viên ban thường vụ huyện Đoàn Bến Lức, bí thư đoàn thanh niên xã Mỹ Yên. Từ tháng 7 năm 2025 đến nay, ủy viên ban chấp hành đảng ủy xã Mỹ Yên, phó chủ tịch Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam xã, đồng thời là bí thư đoàn thanh niên xã Mỹ Yên.